Xin chào các bạn, mình là Gina, người dẫn chuyện trong chương trình kể chuyện đêm khuya trên kênh Gina kể chuyện. Đêm nay, khi ánh trăng treo lơ lửng ngoài kia, mình sẽ đưa các bạn bước vào một thế giới cổ xưa đầy mê hoặc, nơi hương quế thoảng bay trong gió, nơi tình yêu và định mệnh đan xen dưới bóng cung điện lạnh lẽo. Hương quế nhạt dưới trăng kể về một cô gái xuyên không mang tên Trăng Tình, người dùng cả đời để yêu một hoàng đế, nhưng đổi lại chỉ là thanh kiếm kề cổ và một bí mật đau lòng trong cuốn nhật ký đỏ. Liệu tình yêu ấy có hóa thành tro tàn dưới ánh trăng, hay còn ẩn giấu một sự thật khiến trái tim bạn phải thổn thức? Hãy ở lại với mình, khi đêm càng sâu, câu chuyện càng hé lộ những góc khuất không ai ngờ tới. Chương 1: Bí mật dưới ánh trăng. 20 năm kể từ ngày ta xuyên vào cuốn tiểu thuyết ngược tâm này, ta mới phát hiện ra một sự thật kinh hoàng, phu quân của ta, Bùi Đậu, đã trọng sinh. Mọi cuộc gặp gỡ giữa ta và hắn, từng tưởng là duyên phận trời ban, hóa ra đều nằm trong kế hoạch tỉ mỉ của hắn. Ở kiếp trước, tại những khoảnh khắc tương tự, thân xác này, vốn thuộc về Giang Lạc Ngư, một nữ phụ ác độc, đã không ít lần hãm hại nữ chính Tống Nhạn Vũ. Thậm chí việc hắn cưới ta cũng chỉ để ngăn ta gả cho nam chính Tiêu Duyên, tạo cơ hội cho đôi nam nữ chính đến với nhau. Với hắn, ta chẳng qua chỉ là một chướng ngại vật cần loại bỏ trên con đường hạnh phúc của họ. Nhưng ta không phải Giang Lạc Ngư thật sự, ta là kẻ xuyên sách, một linh hồn từ thế giới khác, chẳng mang chút oán hận nào với nữ chính. Trái lại, ta và Tống Nhạn Vũ đã trở thành tri kỷ, thân thiết đến mức không gì không thể sẻ chia. Còn Tiêu Duyên, ta luôn giữ khoảng cách, chẳng mảy may động lòng. Cuối cùng, ta gả cho Bùi Đậu, nam phụ si tình nhất trong chuyện. Ta từng nghĩ hắn trung tình với ta, từng mơ rằng tình cảm giữa chúng ta là thật. Nhưng tất cả chỉ là ảo mộng của riêng ta. Người hắn yêu, từ đầu đến cuối, không phải ta. Sự thật ấy vỡ òa vào một ngày ta vô tình phát hiện cuốn nhật ký hắn giấu trong ngự thư phòng. Những trang giấy đỏ rực, ghi đầy ngày sinh tháng đẻ của hắn và Tống Nhạn Vũ, cùng dòng chữ đại cát được viết bằng nét bút trầm ổn, như một nhát dao đâm thẳng vào tim ta. Hắn đã từng đứng dưới ánh trăng, đôi mắt sáng rực nhìn ta, nhẹ giọng hỏi, gả cho ta được không? Đêm ấy, ta ngỡ rằng mình thấy được tình yêu mãnh liệt trong ánh mắt hắn, nhưng hóa ra, mọi thứ chỉ là giả dối. Những lời nói ngọt ngào, những cử chỉ ôn nhu, tất cả đều là vở kịch hắn dựng lên để kiềm chế ta, để bảo vệ người hắn thực sự yêu thương. Ngày hôm đó, sau khi đọc nhật ký, ta rời cung trong tâm trạng hỗn loạn, tìm đến Tống Nhạn Vũ. Ta chỉ muốn hỏi nàng ấy vài điều, muốn xác nhận xem trái tim mình đã sai lầm đến mức nào. Nhưng Bùi Đậu nhanh chóng biết được, hắn đuổi theo ta, ánh mắt lạnh lẽo như băng tuyết. Khi ta còn chưa kịp phản ứng, một thanh kiếm đã kề sát cổ ta từ phía sau. Mũi kiếm lạnh buốt áp vào da thịt, dọc theo mạch máu, khiến ta không dám động đậy. Giọng nói của hắn vang lên bên tai, trầm thấp mà đầy sát khí, "Đứng lại, đừng tiến gần nàng ấy." Ta ngỡ ngàng, người luôn ôn nhu như nước, người từng nhẹ nhàng ôm ta vào lòng mỗi sáng sớm trước buổi trầu, giờ đây lại có thể tuyệt tình đến vậy. Thanh kiếm ấy không chỉ rạch một vết thương trên cổ ta, mà còn xé toạc niềm tin cuối cùng ta dành cho hắn. Máu ấm chảy xuống, thấm đỏ cổ áo, nhưng lòng ta còn lạnh hơn cả mũi kiếm kia. Hắn sợ ta làm hại Tống Nhạn Vũ, sợ ta vì yêu mà sinh hận, như Giang Lạc Ngư của kiếp trước đã từng làm. Nhưng hắn đâu biết, ta không phải nàng ta. Lạc Ngư, giọng nói hoảng hốt của Tống Nhạn Vũ kéo ta khỏi cơn đau. Nàng vội vàng chạy đến, đẩy thanh kiếm của Bùi Đậu ra, lấy khăn tay áp lên vết thương của ta. Hoàng thượng đang làm gì vậy? Lạc Ngư hôm nay chỉ đến để trò chuyện với ta, tiện thể trả lại con dao găm đã sửa xong mà thôi. Bùi Đậu nghe vậy, ánh mắt thoáng dao động. Hắn không nỡ làm tổn thương Tống Nhạn Vũ, nên nhanh chóng thu kiếm lại. Nhưng ta biết, sự do dự ấy không phải vì ta. Tống Nhạn Vũ lo lắng nhìn ta, nhẹ giọng hỏi, Lạc Ngư, có đau không? Ta lắc đầu, đưa con dao găm cho nàng. Không sao đâu. Con dao găm đó. Bùi Đậu nhìn vật trong tay ta, ánh mắt lạnh lùng tan đi đôi chút. Hắn dường như nhận ra điều gì đó. Tống Nhạn Vũ bực bội lên tiếng, dao găm này vốn là của Tiêu Duyên tặng ta, hôm trước bị Chân Nhi làm sứt một mảnh. Trong yến tiệc cung đình mấy ngày trước, ta vô tình kể với hoàng hậu nương nương. Nương nương nói thượng công cục có thợ giỏi, liền giúp ta mang đi sửa. Hoàng thượng còn chưa rõ chuyện đã rút kiếm, xem hoàng hậu là ai chứ? Lời nàng ấy như sét đánh ngang tai. Bùi Đậu im lặng, thậm chí cố ý tránh ánh mắt của Tống Nhạn Vũ. Hắn xem ta là ai? Một con rắn độc luôn quấy nhiễu nàng ấy, một ác nữ đeo bám Tiêu Duyên, hay chỉ là một quân cờ trong kế hoạch của hắn? Dù là gì, cũng không phải thê tử. Chẫm. Hắn mở lời, nhưng không biết tiếp tục ra sao. Ta cười nhạt, lên tiếng thay hắn, gần đây ta hay gặp ác mộng, tỉnh dậy vô tình làm bị thương vài người. Hoàng thượng chỉ sợ ta gây họa thêm lần nữa, nên mới hành động vội vàng. Ta không sao đâu. Ta ra hiệu cho Tống Nhạn Vũ buông tay, mỉm cười bảo nàng đừng lo. Nhưng trong lòng ta, mọi thứ đã nguội lạnh. Nếu trước đó, khi đọc cuốn nhật ký, ta còn giữ chút hy vọng rằng Bùi Đậu có thể dần yêu ta qua những ngày chung sống, thì giờ đây, hy vọng ấy đã tan thành mây khói. Hắn không nói thêm gì, bởi lời nói dối dù khéo léo đến đâu cũng sẽ lộ ra sơ hở. Cả Tiêu phủ đều chứng kiến cảnh hắn kề kiếm vào cổ ta. Ngày mai, tin đồn chắc chắn sẽ lan khắp kinh thành, tình cảm giữa hoàng đế và hoàng hậu không bền vững như lời đồn, mà đang đứng bên bờ vực tan vỡ. Và sự thật, đúng là như vậy. Trên xe ngựa trở về cung, không ai lên tiếng.
Bùi Độ vài lần đưa tay muốn kiểm tra vết thương của ta, nhưng ta gạt đi. Quãng đường từ Tiêu phủ đến cổng cung không dài, nhưng hôm nay lại như kéo dài vô tận. Khi xe dừng lại, ta đứng dậy, giọng điềm tĩnh, hôm nay thân thể thần thiếp không khỏe, không thể chuẩn bị bữa tối được. Ta cắn môi để ngăn nước mắt rơi, nhưng gió lạnh thổi qua, khiến những giọt lệ không kìm được mà trào ra. Thực ra, bữa tối đã chuẩn bị gần xong, chỉ vì hắn từng nói hôm nay muốn ăn món do chính tay ta làm. Ta không giỏi nấu nướng, trước khi xuyên sách đã vậy, sau khi đến đây vẫn thế. Nhưng vì hắn, ta đã học hỏi, đã cố gắng. Đêm trước khi thánh chỉ ban hôn được ban xuống, hắn trèo tường vào Giang phủ, đưa ta một tờ giấy đỏ ghi ngày sinh của hai người, phía dưới là hai chữ Đại Cát. Ta đã tin rằng đó là khởi đầu của một câu chuyện tình đẹp. Nhưng giờ đây, khi biết hắn từng làm điều tương tự với Tống Nhạn Vũ không biết bao lần, ta mới hiểu, ánh mắt dưới trăng đêm ấy không phải dành cho ta. Ta bước nhanh về tẩm điện, không ngoảnh lại. Dọc đường, cung nhân cúi chào, nhưng ánh mắt họ không giấu nổi sự tò mò khi nhìn vết thương trên cổ ta. Những cái nhìn ấy như lưỡi dao vô hình, cắt vào lòng tự trọng của ta. Ta sớm chìm vào giấc ngủ, cố gạt bỏ mọi thứ ra sau đầu. Nhưng đêm ấy, ta mơ một giấc mơ dài. Trong mơ, ta là Giang Lạc Ngư thật sự, một cô gái yêu tiêu duyên điên cuồng, hãm hại Tống Nhạn Vũ hết lần này đến lần khác, cuối cùng bị Bùi Độ kết liễu bằng một nhát kiếm lạnh lùng. Khi tỉnh dậy, thực tại và ác mộng đan xen, khiến ta nghẹt thở. Vết thương nơi cổ lạnh toát, và khi ngẩng đầu lên, ta bắt gặp đôi mắt sâu thẳm của Bùi Độ trong bóng tối. Chương 2, Hương Quế lãng quên. Ta giật mình tỉnh giấc, ngồi bật dậy trong bóng tối mờ ảo của tẩm điện. Trước mặt ta là Bùi Độ, đôi mắt hắn sâu thẳm như hồ nước đêm, ánh lên dưới ngọn nến chập chờn. Hắn dường như nhìn thấu tâm tư rối loạn của ta, khẽ giơ lên một chiếc bình sứ trắng nhỏ trong tay. Giọng trầm ấm vang lên, đây là thuốc mỡ từ Tây Vực tiến cống, bôi lên sau khi vết thương lành sẽ không để lại sẹo. Ta ngẩn người, rồi lạnh nhạt đáp, không cần đâu. Việc này cung nhân có thể làm, hoặc thần thiếp tự bôi cũng được. Hắn thở dài, ánh mắt thoáng chút bất đắc dĩ, nhưng nàng không làm. Trẫm nghe Hy Vân nói, nàng đã từ chối thái y, bữa tối cũng chẳng động đến. Hắn bước lại gần, ngón tay thon dài phủ một lớp thuốc mỏng, mùi hương nhàn nhạt lan tỏa trong không gian tĩnh lặng. Ta nhìn hắn, lòng chợt dâng lên một cảm giác khó tả. Ở Tiêu phủ, thần thiếp đã bôi thuốc rồi, không muốn phiền thêm ai. Hơn nữa, có để lại sẹo hay không, với thần thiếp giờ chẳng còn quan trọng. Phụ nữ làm đẹp để giữ chân người mình yêu, nhưng ta đã chẳng còn người để giữ. Bùi Độ khựng lại, bàn tay đang giơ ra khẽ thu về. Hắn im lặng một lúc, rồi nhẹ giọng, không bôi thuốc thì thôi, nhưng ít nhất nàng cũng nên ăn chút gì chứ. Hắn vén màn lên, ánh đèn dần sáng tỏ, mùi hương quế thoang thoảng tràn ngập tẩm điện. Trên bàn là bánh hoa quế và rượu quế từ Nhất Phẩm lâu, nơi nổi tiếng nhất kinh thành, cũng là nơi từng ghi dấu ký ức giữa ta và hắn. Nhất Phẩm lâu không chỉ là một tiểu lâu, mà còn là nơi ta từng ngỡ rằng mình đã yêu hắn. Ngày ấy, ta xuyên vào đây không phải ngẫu nhiên, mà mang theo sứ mệnh, thay đổi số phận của Tống Nhạn Vũ, biến câu chuyện ngược tâm đầy đau khổ thành một mối tình ngọt ngào. Trong sách, Tống Nhạn Vũ bị chuốc thuốc mê tại Nhất Phẩm lâu, suýt chút nữa mất đi danh tiết. Dù cuối cùng nàng giữ được sự trong sạch, hiểu lầm với Tiêu Duyên vẫn khiến hai người xa cách, để lại nàng một mình đối mặt với lời đàm tiếu khắp kinh thành. Ngày đó, ta đến Nhất Phẩm lâu, giả vờ trò chuyện với Tống Nhạn Vũ, lén đổi chén trà chứa thuốc mê của nàng. Ta không biết rằng Bùi Độ cũng âm thầm có mặt, đã dọn sạch đám người xấu xa trong phòng, chờ nàng ngất đi để đưa nàng rời khỏi. Nhưng kế hoạch của hắn bị ta vô tình phá hỏng. Khi ta thay hắn mang Tống Nhạn Vũ vào phòng nghỉ, kẻ đứng sau lén lút lộ diện, định giết người diệt khẩu. Ta vừa quay đầu đã đối diện với một lưỡi dao lạnh lẽo. Trong khoảnh khắc ấy, một bàn tay mạnh mẽ nắm lấy eo ta, kéo ta xoay người lại. Máu nóng bắn lên mặt, áo rách toạc, nhưng người ngã xuống không phải ta, mà là Bùi Độ. Ta hoảng loạn nhìn vết thương trên người hắn, tim đập loạn nhịp. Điện hạ, sao ngài lại ở đây? Hắn mỉm cười yếu ớt, đôi mắt thoáng ngạc nhiên, tất nhiên là đến tìm nàng. Lời vừa dứt, hắn đẩy ta ra, một mình lao vào trận chiến với đám thích khách. Khi ấy, ta không nhận ra sự ngạc nhiên trong mắt hắn, chỉ nghĩ rằng hắn thật sự đến vì ta. Trái tim ta rung động, ngỡ rằng những lần gặp gỡ trước đó, tại yến tiệc gia tộc hay những buổi săn bắn ngoài cung, đều là duyên phận hắn cố ý tạo ra. Ta đã yêu hắn, yêu đến mức tự lừa dối mình rằng nhát dao hắn đỡ thay ta là minh chứng cho tình cảm chân thành. Nhưng giờ đây, ngồi trước bàn bánh hoa quế, ta mới hiểu tất cả chỉ là ảo mộng. Người hắn muốn cứu, từ đầu đến cuối, là Tống Nhạn Vũ. Ta hít một hơi sâu, bình tĩnh nhìn hắn, thật ra, thần thiếp không hề thích hoa quế. Ngày đó ở Nhất Phẩm lâu, thần thiếp cũng không đến để ăn bánh. Bùi Độ ngẩn ra, ánh mắt thoáng chút nghi hoặc. Ta tiếp tục, thần thiếp nói thích hoa quế chỉ là viện cớ, vì Giang Lạc Ngư thật sự thích nó. Sau này, thần thiếp yêu hoa quế, chẳng qua là vì đã yêu hoàng thượng. Nhưng giờ thần thiếp mới biết, ngày ấy chúng ta đều nói dối. Hắn nhìn ta, sự ngạc nhiên lan tỏa trong đôi mắt sâu thẳm. Ta cười nhạt, giọng đều đều, mục đích của thần thiếp hôm đó cũng giống hoàng thượng, đều là để cứu Nhạn Vũ. Người thích hoa quế là Giang Lạc Ngư, nhưng thần thiếp không phải nàng ấy. Bùi Độ nhíu mày, giọng hắn thoáng nhẹ nhõm, nàng không cần nói những lời này. Nếu nàng không phải Giang Lạc Ngư, thì ai mới là Giang Lạc Ngư? Ta hiểu ngay, hắn nghĩ ta chỉ đang giận dỗi,
Những lời này chẳng qua là bộc phát trong cơn tức tối. Hắn không tin ta là kẻ xuyên sách, không tin ta khác với Giang Lạc Ngư của kiếp trước. Trẫm hôm nay đúng là hơi nóng vội. Hắn định giải thích, nhưng ta cắt ngang. Hoàng thượng, thần thiếp không có ý đó. Giang Lạc Ngư thật sự đã chết từ lâu. Chén trà chứa thuốc mê ở nhất phẩm lâu ngày ấy là do thần thiếp cố ý đổi. Ta nhìn thẳng vào mắt hắn, từng lời rõ ràng. Hoàng thượng trí nhớ hơn người, hẳn còn nhớ kiếp trước, ngày đó thần thiếp không xuất hiện ở nhất phẩm lâu, kẻ đứng sau cũng không phải thần thiếp. Tháng 10 năm ấy, Tiêu Duyên xuất chinh, bị địch phục kích mất tích. Nhạn Vũ bất chấp nguy hiểm rời kinh, suýt bị thiêu sống trong nghiệp thành vì dịch bệnh. May mà hoàng thượng kịp thời cứu nàng. Thần thiếp nói có đúng không? Bùi Độ khựng lại, bàn tay siết chặt cổ tay ta. Lực đạo không mạnh, nhưng đủ khiến ta cảm nhận được sự dao động trong lòng hắn. Ánh mắt hắn thay đổi, từ nghi ngờ chuyển sang kinh ngạc. Hắn biết ta không phải Giang Lạc Ngư. Những chuyện như nghiệp thành, như sự hy sinh của hắn vì Tống Nhạn Vũ, Giang Lạc Ngư thật sự dù có trọng sinh cũng không thể biết. Nhưng ta biết, vì ta đã đọc cuốn sách này, đã sống trong nó suốt 20 năm. Sao hôm nay nàng lại đến Tiêu phủ? Hắn hỏi, giọng trầm xuống, nghi ngờ vẫn chưa tan. Ta cười khẽ, nước mắt lặng lẽ rơi, trả dao găm cho Nhạn Vũ, tiện thể nhắc nàng ấy bảo Tiêu Duyên cẩn thận kẻ địch phục kích. Nha hoàn của nàng ấy cũng ở đó, có thể làm chứng cho thần thiếp. Hình ảnh hắn mờ dần trong màn lệ, lòng ta đau nhói từng cơn. Phu thê bao năm, vậy mà hắn chẳng tin ta chút nào. Hắn nhìn ta, ánh mắt phức tạp, nàng đã xem nhật ký của trẫm, chẳng lẽ không có gì muốn hỏi sao? Thật ra có. Ta lau nước mắt, đối diện với hắn. Ta quá hiểu hắn, đến mức nhận ra sự bình thản trong mắt hắn chỉ là vỏ bọc. Hắn đã nhìn thấu ta, nhưng câu hỏi của ta lại khiến hắn hoang mang. Hoàng thượng, ngài có thể cho thần thiếp hỏa ly không? Hỏa ly? Hắn nhướng mày, giọng đầy khó tin. Đúng vậy. Nếu hoàng thượng biết thần thiếp không phải Giang Lạc Ngư, cũng không có ý hại Nhạn Vũ, vậy còn lý do gì để giữ thần thiếp bên cạnh nữa? Ta cố giữ giọng bình tĩnh, dù lòng đã dậy sóng. Thanh kiếm kề cổ ta hôm nay đã trả lời tất cả. Hắn hỏi ta muốn hỏi gì, chẳng qua chỉ là cách khác để đâm sâu vết thương trong tim ta. Ta yêu hắn, nhưng không được đáp lại. Ta không muốn trở thành kẻ si tình mù quáng, sống trong ảo tưởng thêm nữa. Bùi Độ im lặng một lúc, rồi nói, hoàng hậu là mẫu nghi thiên hạ, nàng và trẫm tùy tiện hòa ly, tiền triều lẫn bách tính sẽ cười nhạo. Hơn nữa, sau hòa ly, nàng định làm gì? Nàng nghĩ lời Đàm Tiếu sẽ tha cho nàng sao? Hắn thở dài, giọng điềm tĩnh như đang khuyên một đứa trẻ, nàng quá ngây thơ rồi. Sau hòa ly, Giang phủ sẽ không giữ nàng. Ở kinh thành, nàng đi đâu cũng bị bàn tán. Ra khỏi kinh thành, một nữ tử không thân phận, không nơi nương tựa, nàng sống thế nào? Lời hắn hợp lý, nhưng lạnh lùng đến mức không chút tình cảm. Ta rút tay khỏi tay hắn, cười nhạt, vậy sao? Nhưng hoàng thượng nói nhiều như vậy, vẫn chưa từng hỏi tên thật của thần thiếp là gì. Chương 3, lòng người như gió thoảng. Lời ta vừa thốt ra, không gian trong tẩm điện như đông cứng lại. Bùi Độ nhìn ta, đôi mắt sâu thẳm thoáng qua một tia kinh ngạc, rồi nhanh chóng trở về vẻ bình thản thường thấy. Hắn im lặng, không đáp, dường như lớp mặt nạ ôn nhu mà hắn đeo suốt bao năm đã bị ta vô tình lột bỏ. Ta biết, với hắn, ta chẳng qua chỉ là một quân cờ, một hoàng hậu cần thiết để giữ vững triều đình, để bảo vệ Tống Nhạn Vũ. Hắn không quan tâm ta là ai, chỉ cần ta mang thân phận Giang Lạc Ngư, chỉ cần ta không làm hại người hắn yêu, vậy là đủ. Ta cười nhạt, phá vỡ sự tĩnh lặng, những gì hoàng thượng nói, thần thiếp đều hiểu. Từ nay, chỉ cần thần thiếp làm tròn bổn phận hoàng hậu, hậu cung vẫn sẽ do thần thiếp quản lý, đúng không? Bùi Độ khựng lại, ánh mắt lóe lên chút bất ngờ. Hắn có lẽ không ngờ ta lại thay đổi nhanh chóng như vậy, từ đòi hòa ly sang cam chịu trong chớp mắt. Đương nhiên, hắn đáp, giọng điềm tĩnh nhưng thoáng chút ngập ngừng. Thời gian không còn sớm, thần thiếp cũng mệt rồi, không tiễn hoàng thượng được. Ta nhẹ nhàng cất lời, ý tứ tiễn khách rõ ràng. Hắn thoáng ngẩn ra, như chưa kịp thích nghi với sự lạnh nhạt của ta. Được, Bùi Độ gật đầu, nhưng trước khi rời đi, hắn nhét lọ thuốc mỡ vào tay ta, giọng trầm thấp, nhớ bôi thuốc. Tiếng cửa khép lại, ta mới thở phào, cảm giác như vừa trút bỏ một gánh nặng vô hình. Ta từng mơ về ngày mình nói rõ thân phận với Bùi Độ, từng tưởng tượng hắn sẽ kinh ngạc, sẽ tò mò, thậm chí sẽ thay đổi cách nhìn về ta. Nhưng giờ đây, ta chỉ thấy trống rỗng. Hắn không yêu ta, và ta cũng chẳng còn hy vọng gì ở hắn nữa. Với thái độ của Bùi Độ, hòa ly là điều bất khả thi. Chỉ cần ta còn là Giang Lạc Ngư, ta vẫn sẽ là hoàng hậu. Nhưng rời khỏi hắn không chỉ có một con đường. Ta tin rằng, với những gì đã trải qua suốt 20 năm ở thế giới này, ta đủ khả năng tìm lối thoát cho mình. Hoàng hậu nương nương, giọng Hy Vân vang lên từ ngoài cửa, kéo ta khỏi dòng suy nghĩ. Nàng bước vào, tay bưng khay bánh hoa quế và rượu quế từ nhất phẩm lâu. Nghe nói đây là món hoàng thượng đặc biệt sai người ra ngoài cung mang về. Nương nương cũng biết, cửa cung đã khóa, trước khi mặt trời mọc sẽ không mở lại. Ta nhìn khay bánh, lòng thoáng trùng xuống. Hắn phá lệ vì ta, nhưng giờ đây, điều đó chẳng còn ý nghĩa gì. Ta không có khẩu vị, ta lắc đầu. Đổ đi hết đi, mùi hoa quế này khiến ta nhức đầu. Hy Vân thoáng tiếc nuối, nhưng vẫn vâng lời, vâng. Nàng định rời đi, nhưng ta gọi lại, Hy Vân, năm nay người bao nhiêu tuổi rồi? Nàng ngạc nhiên,
đáp: "Thưa nương nương, nữ tỳ năm nay 24 tuổi." Ta chợt nhớ, Hy Vân là bạn chơi từ thuở nhỏ của Giang Lạc Ngư. Khi ấy, mẫu thân Giang gia thấy nàng lớn hơn ta một chút, liền mua nàng về phủ làm bạn đồng hành. Hy Vân tính tình trầm tĩnh, làm việc cẩn thận, đã theo ta từ Giang phủ đến Vương phủ, rồi vào cung. Chớp mắt, nàng đã đến tuổi sắp phải xuất cung. Sang năm là 25, ngươi có nghĩ đến việc rời cung sớm không? Ta hỏi, giọng nhẹ nhàng. Hy Vân kinh ngạc, lập tức quỳ xuống, nương nương không cần nữ tỳ nữa sao? Ta vội đỡ nàng dậy, mỉm cười, ta chỉ nghĩ, còn 1 năm nữa thôi, rời cung sớm cũng tốt. Ngươi bị giam trong cung với ta bao năm, cũng đến lúc nên ra ngoài ngắm nhìn thế giới rồi. Nhưng nữ tỳ muốn ở bên nương nương suốt đời, Hy Vân nói, mắt rưng rưng. Ta sao có thể ích kỷ giữ ngươi mãi được? Ta lắc đầu, lòng thầm nhủ rằng, nếu một ngày ta rời cung, ta không muốn Hy Vân bị liên lụy. Những ngày sau, ta cố ý tránh mặt Bùi Độ, và may mắn thay, hắn cũng không đến làm phiền. Nhưng ta phát hiện, thuốc thang từ Thái y viện gần đây có mùi vị khác lạ. Trước đây, ta chẳng mảy may nghi ngờ, nhưng khi nhờ Hy Vân mang bã thuốc đi kiểm tra, ta mới biết đơn thuốc mới là thuốc bổ, có lợi cho việc thụ thai. Còn những đơn thuốc trước đó, không ai rõ là gì. Ta cười nhạt, chẳng buồn truy cứu. Có lẽ, suốt những năm qua, Bùi Độ đã âm thầm ngăn ta mang thai, để ta không trở thành mối ràng buộc thực sự với hắn. Giờ đây, ta ngược lại phải cảm ơn hắn. Không có con, khi rời đi, ta sẽ nhẹ nhàng hơn một phần. Cho đến một ngày, tin tức về việc Bùi Độ kề kiếm vào cổ ta ở Tiêu phủ truyền đến Giang Hoài Chi, huynh trưởng của Giang Lạc Ngư. Khi cung nhân hốt hoảng báo tin quốc cữu đánh hoàng thượng, ta đang chọn sính lễ cho Hy Vân. Nghe xong, ta vội vã chạy đến ngự thư phòng, lòng đầy bất an. Giang Hoài Chi là cánh tay đắc lực giúp Bùi Độ lên ngôi, cũng là người thương yêu Giang Lạc Ngư nhất trong sách. Ở kiếp trước, nhờ thế lực của huynh ấy, Giang Lạc Ngư có thể tung hoành ngang ngược, thậm chí ép Tiêu Duyên cưới mình. Nhưng khi Giang Hoài Chi thất thế, Bùi Độ không chút nương tay giết chết nàng ta. Ở kiếp này, ta gả cho Bùi Độ, và A huynh hết lòng phó tá hắn, giữ vững sự cân bằng giữa hai người. Khi ta đến nơi, cảnh tượng trước mắt khiến tim ta thắt lại. Giang Hoài Chi và Bùi Độ đã đánh nhau, khóe miệng hắn đầy vết bầm tím. Nhìn thấy vết sẹo trên cổ ta, A huynh càng thêm phẫn nộ, Lạc Ngư sợ đau nhất. Ngươi có biết năm đó vì ngươi, mỗi mùa đông đầu gối nó đều nhiễm lạnh, đau đớn như kiến cắn vào xương. Ta phải mời danh y khắp thiên hạ, chữa mấy năm mới khỏi. Giờ ngươi lại để nó bị thương. Bùi Độ lau khóe miệng, giọng điềm tĩnh, trẫm thấy Giang Khanh nhầm lẫn rồi. Trẫm chẳng có chút ấn tượng gì về chuyện này. Hôm ở Tiêu phủ, trẫm hiểu lầm hoàng hậu, chỉ vô tình làm nàng bị thương. Ngươi thật sự không biết gì sao? Giang Hoài Chi cười lạnh. Ngày mùng 5 tháng 11, năm Kiến An thứ 25, thái tử bị phế lập mưu giam ngươi trên núi tuyết, định trừ khử rồi đổ tội cho tàn dư chiều trước. Đủ rồi, A huynh. Ta vội cắt ngang, kéo tay huynh ấy. Đừng nói nữa. Ngày ấy, ta quả thật gặp Bùi Độ trên núi tuyết, khi hắn bị truy sát, đôi mắt mù tạm thời vì trúng độc. Nhưng ta không lên núi vì hắn, mà vì nhiệm vụ cứu Tống Nhạn Vũ và Tiêu Duyên khỏi cốt truyện lệch hướng. Ta dẫn binh lính đến cứu họ, rồi tình cờ gặp Bùi Độ trên đường xuống núi. Khi ấy, ta đỡ hắn qua tuyết dày, lạnh thấu xương, để lại di chứng ở đầu gối mỗi mùa đông. Nhưng ta chưa từng kể với hắn, vì sợ hắn nghi ngờ thân phận của ta. Bệnh ở chân của ta là do ta nghịch ngợm trong tuyết quá lâu, sợ A huynh trách nên nói dối thôi. Ta vội giải thích, kéo Giang Hoài Chi rời đi. Trước khi đi, ta cúi đầu với Bùi Độ, huynh ấy lo cho ta nên hành động bồng bột, xin hoàng thượng đừng trách. Nếu phải phạt, hãy phạt thần thiếp. Ta quay đầu, thoáng thấy hắn nhíu mày, nhưng chẳng buồn đoán đó là khó hiểu hay chán ghét. Lòng ta giờ đã lạnh, chẳng còn tha thiết gì nữa. Chương 4, túi thơm dưới ánh đèn. Ta kéo Giang Hoài Chi rời khỏi ngự thư phòng, lòng vẫn nặng trĩu. A huynh vẫn chưa nguôi giận, đôi mắt sắc lạnh như muốn thiêu đốt tất cả. Trong sách, huynh ấy luôn là người nóng nảy mỗi khi chuyện liên quan đến Giang Lạc Ngư. 20 năm ở thế giới này, huynh ấy đã bảo vệ ta qua bao sóng gió, đối với ta không khác gì ca ca ruột thịt. Ta không muốn huynh ấy vì ta mà chuốc họa. Chẳng lẽ bao năm qua, Bùi Độ không hề biết? A huynh dừng bước, nhìn ta hỏi, giọng đầy nghi hoặc. Ta cười nhạt, đáp, ta đã nói rồi, đó chỉ là chuyện ta đùa nghịch trong tuyết. Đùa nghịch mà phải đến nơi xa như thế sao? Muội nghĩ ta không biết gì sao? Giang Hoài Chi cắt lời, ánh mắt sắc bén khiến ta cứng họng. Ta thở dài, ta chỉ cảm thấy không cần thiết phải nói với hắn thôi. Khi còn tin Bùi Độ yêu ta, ta giấu chuyện núi tuyết để tránh hắn nghi ngờ thân phận ta. Khi biết hắn không yêu ta, nói ra chỉ là tự chuốc thêm nhục nhã. Ta không muốn lòng tự trọng của mình bị dẫm đạp thêm lần nữa. Giang Hoài Chi nhìn ta, ánh mắt dịu đi đôi chút, vậy vết thương ở cổ muội là sao? Là hoàng thượng hiểu lầm ta với người khác, vô tình làm ta bị thương. Huynh không cần bận tâm, ta đáp, cố giữ giọng bình tĩnh. Theo cốt truyện, lúc này Bùi Độ đã bắt đầu làm suy yếu thế lực của A huynh trong triều. Ta luôn cố giữ cân bằng giữa hai người, nhưng hôm nay huynh ấy đánh hắn, ta lo mọi thứ sẽ đổ vỡ. Thật vậy sao? A huynh vẫn không tin. Thật mà, ta gật đầu. Huynh ấy thở dài, lắc đầu, nếu muội không hạnh phúc, hãy nói với ta.
Chưa dứt lời, ta đã ôm lấy huynh ấy, nước mắt lặng lẽ rơi. Được rồi, nhưng từ giờ huynh đừng hành động bồng bột nữa. Dù sao huynh là thần tử, còn hắn là hoàng đế. Nếu một ngày hắn trừng phạt huynh, tẩu tẩu và các cháu của ta sẽ ra sao? Huynh cũng biết, hoàng thượng bề ngoài ôn hòa, nhưng thực ra đa nghi, không thích bị kiểm soát. Triều đình đã e ngại thế lực Giang gia, giờ Tiêu Duyên lại lập công lớn, huynh không thể gây thù với Tiêu phủ. Giang Hoài Chi bật cười, sao hôm nay muội lại lắm lời hơn cả ta, như thể chúng ta sắp không gặp lại vậy. Ta giả vờ giận, dù sao ta giờ là hoàng hậu, vào cung rồi, gặp huynh khó hơn trước. Lâu lâu mới được trò chuyện, ta nhắc nhở vài câu, hay huynh thấy ta phiền rồi? Làm sao ta dám thấy phiền lòng trước lời của hoàng hậu nương nương. Huynh ấy đùa, ánh mắt ấm áp như ngày còn bé. Sau khi tiễn A huynh về, ta trở lại tẩm điện, lòng vẫn chưa yên. Chiều ta buông xuống, cung nhân bất ngờ báo rằng Bùi Độ sẽ đến dùng bữa với ta tối nay. Khi hắn bước vào, trong tay cầm một chiếc túi thơm nhỏ, hương thơm nhàn nhạt tỏa ra, quen thuộc đến nao lòng. Ta nhận ra ngay, đó là túi thơm Tống Nhạn Vũ từng tặng A. Sao hoàng thượng lại mang túi thơm của Nhạn Vũ? Ta hỏi, giọng thoáng nghi hoặc. Hắn nhìn ta, ánh mắt trầm xuống, rồi ném chiếc túi thơm lên bàn trước mặt. Đây là của người cứu trẫm năm đó để lại. Tại sao nàng lừa trẫm? Ta khựng lại, ký ức ùa về như cơn gió lạnh. Ngày ấy, trên núi tuyết, sau khi đưa Bùi Độ xuống an toàn, ta tình cờ gặp Tống Nhạn Vũ dẫn quân đi qua. Ta đặt hắn bên đường, để lại chiếc túi thơm ấy. Hắn tỉnh dậy, thấy Tống Nhạn Vũ, nên luôn tin nàng ấy là người cứu mình. Ta chưa từng giải thích, vì chẳng thấy cần thiết. Ta đã nói rồi, khi ấy chỉ là lấy cớ đùa nghịch trong tuyết để lừa A huynh. Ta đáp, cố giữ giọng đều đều. A huynh không cố ý lừa hoàng thượng, ta cũng đã nói nếu muốn phạt thì cứ phạt ta. Bùi Độ đột nhiên nổi giận, nắm chặt tay ta. Hoàng hậu nghĩ trẫm là kẻ ngốc sao? Trẫm đã hỏi Nhạn Vũ, nàng và nàng ấy từng đổi túi thơm, chính là năm đó. Ta cứng người, tim khẽ run lên. Đúng vậy, năm ấy, trước khi Tống Nhạn Vũ gả cho Tiêu Duyên, nàng bị rắn độc cắn trong một trận chiến. Ta đổi túi thơm với nàng, lén bỏ vào đó thảo dược xua rắn, giúp nàng bình an. Chiếc túi thơm ta để lại bên Bùi Độ chính là của nàng ấy. Hoàng thượng đã biết thân phận của thần thiếp và lý do thần thiếp đến đây, ta nói, giọng lạnh nhạt. Khi ấy, thần thiếp lên núi để cứu Nhạn Vũ, chỉ tình cờ gặp hoàng thượng mà thôi. Hắn nhìn ta, ánh mắt cuồng loạn hiếm thấy, chuyện này nàng chưa từng nói với trẫm. Đến tận hôm nay, nàng vẫn không chịu thừa nhận. Tại sao? Ta cười lạnh, vì thần thiếp thấy không cần thiết, cũng chẳng có ý nghĩa gì. Chẳng lẽ nói ra, hoàng thượng sẽ hồi tâm chuyển ý? Thần thiếp tự biết thân phận, không muốn tự chuốc nhục thêm lần nữa. Ta cố gỡ tay hắn, nhưng lực đạo của hắn quá mạnh, ta chỉ càng thêm vô vọng. Hoàng hậu, trẫm không có ý đó, hắn nói, giọng bất lực. Trẫm chỉ muốn hỏi. Câu hỏi của hắn ngưng lại giữa chừng. Hắn buông tay ta, ngồi xuống bàn, ánh mắt phức tạp nhìn khay thức ăn trước mặt. Ta xoa cổ tay đỏ rát, lặng lẽ thu hồi ánh mắt. Bầu không khí nặng nề bao trùm, không ai nói thêm lời nào. Món ăn hôm nay do Ngự Thiện phòng làm. Hắn gắp một miếng, lên tiếng phá vỡ im lặng, như không muốn không gian này tiếp tục ngột ngạt. Hồi hoàng thượng, gần đây hậu cung bận rộn, thức ăn đều do Ngự Thiện phòng chuẩn bị. Ta đáp, giọng đều đều. So với tay nghề của nàng, còn kém xa. Hắn nói, ta không rõ là thật lòng hay chỉ lấy lòng. Thần thiếp cũng học từ Ngự Thiện phòng, ăn chẳng có gì khác biệt. Ta nhàn nhạt trả lời. Bùi Độ đặt đũa xuống, nhìn ta, hoàng hậu, nàng đã lâu không tự xưng thần thiếp trước mặt trẫm. Ta ngẩn ra, rồi cười nhạt, hôm nay hoàng thượng đến để hỏi tội thần thiếp sao? Nếu muốn xử phạt, cứ ghép cho thần thiếp một tội danh, cần gì phải lòng vòng thế này? Ta cố ý nhấn mạnh từ thần thiếp, như hắn muốn. Hắn thở dài, trẫm chưa bao giờ có ý xử phạt nàng, trẫm chỉ muốn chúng ta như trước kia. Hoàng hậu, hôm đó nàng hỏi tại sao trẫm không hỏi tên thật của nàng, là vì trẫm từng nghĩ những điều đó không quan trọng. Nhưng hôm nay, trẫm muốn biết mọi thứ về nàng. Tên thật của nàng, ngày sinh, sở thích, nơi nàng từng sống trước khi đến đây. Giọng hắn nghiêm túc, ánh mắt chân thành, nhưng lòng ta chẳng còn chút rung động. Hắn thay đổi thái độ, là vì biết ta cứu hắn trên núi tuyết, hay vì áy náy khi hiểu lầm ta? Dù là gì, với ta giờ chẳng còn ý nghĩa. Nhiệm vụ của ta sắp hoàn thành, chỉ còn một tình tiết cuối cùng, rồi ta sẽ rời khỏi thế giới này. Hoàng thượng cần chẳng qua là một hoàng hậu. Ta mỉm cười, giọng lạnh lùng. Chỉ cần thần thiếp còn mang thân phận Giang Lạc Ngư, vậy là đủ, phải không? Hoàng hậu, trẫm biết trước đây trẫm làm nàng tổn thương, giờ trẫm chỉ muốn bù đắp. Chẳng lẽ chúng ta sẽ mãi thế này sao? Hắn nhìn ta, ánh mắt thoáng chút đau đớn. Nếu hoàng thượng thấy chán khi ở bên thần thiếp có thể chọn vài tiểu thư gia tộc. Ta chưa dứt lời, hắn đã ngắt ngang. Đủ rồi. Bùi Độ đứng dậy, giọng trầm xuống. Nàng biết trẫm không có ý đó. Hắn xoay người rời đi, trước khi bước ra cửa, quay lại nói, ngày mai trẫm sẽ đến thăm nàng. Khi cửa khép lại, Hy Vân vội bước vào, nương nương, người và hoàng thượng cãi nhau sao? Nữ tỳ thấy sắc mặt hoàng thượng không tốt. Đừng bận tâm, ta nói, gắp một miếng thức ăn vào bát, tiếp tục dùng bữa đi.
Thực ra, khi A huynh nhắc đến chuyện núi tuyết, dù ta nói dối để che đậy, Bùi Độ không tin. Hắn nghi ngờ ta là người cứu hắn, nhưng thay vì hỏi thẳng, hắn chạy đi xác nhận với Tống Nhạn Vũ. Hắn không muốn tin những điều tốt đẹp ấy liên quan đến ta. Ta từng nghĩ giữa chúng ta có sự tin tưởng tuyệt đối, nhưng giờ ta hiểu, chúng ta chưa bao giờ thật sự hiểu nhau. Chương 5, Phượng Hy Điện lạnh lùng. Sau đêm ấy, Bùi Độ bắt đầu ra sức lấy lòng ta. Sáng sớm hôm sau, hắn sai cung nhân mang đến cuốn nhật ký, thứ từng khiến tim ta tan nát. Bên trong vẫn là những tờ giấy đỏ ghi ngày sinh của hắn và Tống Nhạn Vũ, nét chữ trầm ổn như khắc sâu tình cảm hắn dành cho nàng ấy. Cuốn nhật ký được đặt trong một hộp gỗ tinh xảo, cung nhân nói rằng hoàng thượng cho phép ta xử lý nó tùy ý. Hắn muốn ta đốt nó chăng? Hay chỉ là một cách để xoa dịu cơn giận của ta? Ta không biết, cũng chẳng muốn đoán nữa. Từ đó, hắn thường xuyên đến Phượng Hy Điện của ta. Hắn không làm gì nhiều, chỉ lặng lẽ ở bên ta. Tấu chương không còn duyệt ở ngự thư phòng, mà được mang đến đây. 3 bữa một ngày, hắn cũng dùng tại đây, như thể muốn kéo gần khoảng cách giữa chúng ta. Hắn vẫn hay chê tay nghề ngự thiện phòng không bằng ta, nhưng chưa bao giờ ép ta xuống bếp, chỉ nhẹ nhàng nói, nếu nàng muốn nấu thì cứ nấu. Dù ta lơ là việc quản lý hậu cung, hắn cũng chẳng tỏ ra bất mãn. Hy Vân kể, hắn còn âm thầm xử lý những việc đó khi duyệt tấu chương, nhưng không muốn ta phải bận lòng. Ngày mùng 5 tháng 10, sinh thần của Giang Lạc Ngư, những năm trước hắn luôn tổ chức đại yến linh đình trong cung. Nhưng năm nay, hắn ra lệnh không ai được nhắc đến. Hắn biết ta không phải Giang Lạc Ngư thật sự, nên không muốn dùng ngày sinh của nàng ấy để ràng buộc ta. Trong những cuộc trò chuyện hàng ngày, hắn thường khéo léo hỏi về ta, tên thật, ngày sinh, sở thích, nhưng mỗi lần bị ta từ chối, hắn chỉ thở dài, hoàng hậu, trẫm chỉ muốn hiểu nàng hơn. Hắn thay đổi, trở nên dễ nói chuyện hơn. Ta nói muốn cho Hy Vân xuất cung sớm 1 năm, hắn đồng ý ngay. Ta bảo muốn A huynh sau này về tổ trạch sống an ổn, hắn cũng gật đầu, còn ban cho huynh ấy một tấm kim bài miễn tử. Nhưng không phải mọi yêu cầu của ta hắn đều chấp thuận. Trước đây, ta tự do ra vào cung, nhưng kể từ ngày ta đề nghị hòa ly, cửa cung không còn mở cho ta nữa. Số lính canh ngoài Phượng Hy Điện tăng lên, thời gian thay ca ngắn hơn. Hắn muốn giam ta lại đây, dùng bức tường cung cấm khóa chặt phần đời còn lại của ta. Ta cười nhạt trong lòng. Hắn quên rằng rời đi không chỉ có một cách. Hắn biết Tiêu Duyên sẽ bị ám sát vào tháng 10, nên đã viết mật thư cảnh báo. Dịch bệnh ở Nguyệt Thành cũng bị hắn dập tắt từ trong trứng nước bằng cách thay đổi quan viên. Nhưng dù hắn thay đổi cốt truyện thế nào, đây vẫn là một cuốn sách. Trước khi kết thúc, nam nữ chính phải trải qua khổ nạn cuối cùng. Ta biết thời điểm ấy sắp đến. Một ngày, Bùi Độ không đến Phượng Hy Điện dùng bữa, nói rằng bận việc triều chính. Nhân lúc rảnh rỗi, ta đến Thượng Công Cục. Ở đó, ta có thể lấy cớ xử lý việc hậu cung để tránh mặt hắn đến tối. Nhưng hôm nay, ta đến vì một lý do khác. Bên trên vừa gửi thông báo, Tống Nhạn Vũ sẽ bị bắt cóc và kẻ đứng sau cũng nhắm đến ta. Ta cần ở gần nàng ấy để bảo vệ nàng, hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng. Khi đến Thượng Công Cục, một cung nữ lạ mặt dâng trà cho ta. Ta định giả vờ uống để xem phản ứng của nàng ta, nhưng thôi Thượng Cung bất ngờ xuất hiện. Ai cho phép ngươi tự tiện dâng trà cho nương nương? Bà ta nghiêm giọng. Nương nương không quen uống trà long tỉnh, đừng tự ý làm bừa. Cung nữ kia hoảng hốt quỳ xuống, vội vã lui ra sau khi bị thôi Thượng Cung quát, còn không mau cút đi. Ta định gọi nàng ta lại, nhưng sợ đánh động kẻ đứng sau, đành im lặng. Nương nương, dùng trà đi ạ. Thôi Thượng Cung mỉm cười, đặt một chén trà khác trước mặt ta. Ta còn mải nghĩ về cung nữ kia, nên chậm rãi nhấp từng ngụm, hy vọng làm dịu đi sự bất an trong lòng. Nhưng chỉ một lúc sau, đầu ta choáng váng, cảnh vật trước mắt dần mờ đi. Ta ngẩng lên, bắt gặp nụ cười của Thôi Thượng Cung, không còn kính cẩn như mọi ngày, mà lạnh lẽo như thợ săn nhìn con mồi. Hóa ra là bà ta. Cung nữ kia chỉ là mồi nhử để đánh lạc hướng ta. Chén trà này mới là thứ chứa thuốc mê. Trong sách không hề nhắc đến Thôi Thượng Cung, nhưng giờ ta hiểu, bà ta hẳn là kẻ chủ mưu. Vì sao? Ta chưa kịp hỏi hết, mắt đã nặng trĩu, ý thức chìm vào bóng tối. Khi tỉnh lại, ta thấy mình trong một căn nhà hoang tàn, tay chân bị trói chặt, miệng nhét vải thô ráp. Bên cạnh là Tống Nhạn Vũ, vẫn còn bất tỉnh. Trang phục trên người ta đã bị thay, có lẽ vì bộ y phục hoàng hậu quá rườm rà, bất tiện cho việc di chuyển. Ta quan sát xung quanh, tìm cách cắt dây trói, thì cửa bật mở. Thôi Thượng Cung và cung nữ kia bước vào, giờ đã mặc đồ đen, không còn vẻ cung kính ngày thường. Thấy Tống Nhạn Vũ chưa tỉnh, Thôi Thượng Cung ra hiệu. Một chậu nước lạnh lập tức đổ lên người nàng ấy. Giữa mùa đông giá rét, nước bắn lên tay ta cũng khiến ta run rẩy. Tống Nhạn Vũ tỉnh dậy, ánh mắt phẫn nộ, nhưng chỉ phát ra tiếng nghẹn ngào. Thôi Thượng Cung gỡ vải trong miệng chúng ta ra, cười nhạt, nơi này lâu không người ở, tiếp đãi không chu đáo, mong hoàng hậu nương nương và tướng quân phu nhân bỏ qua. Ta nhìn quanh, nhận ra đây là phủ Chiếu Vương ở Kinh Nam, nơi Tống Nhạn Vũ bị giam trong sách. Ở phủ Chiếu Vương mà Thôi Thượng Cung lại nói tiếp đãi không chu đáo sao? Ta lạnh giọng. Bà ta thoáng ngạc nhiên, rồi cười, quả nhiên, không gì qua được mắt nương nương. Tống Nhạn Vũ lên tiếng, việc tiêu diệt Tạ gia không liên quan đến hoàng hậu. Ngươi đừng kéo nàng ấy vào. Nếu tổn thương nàng ấy, ngươi nghĩ hoàng thượng sẽ tha cho ngươi sao? Thôi Thượng Cung bật cười lớn, giơ tay tát mạnh vào mặt Tống Nhạn Vũ, thật ồn ào.
Bà ta túm cằm nàng ấy, giọng mỉa mai, nếu Bùi Độ không quan tâm ngươi, ta việc gì phải tốn công bắt ngươi. Đến lúc ta buộc họ chọn một người sống, ngươi nói xem, Bùi Độ và Tiêu Duyên sẽ chọn ai? Một hoàng hậu, một tướng quân phu nhân, liệu họ có vì thế mà trở mặt thành thù không? Ta và Tống Nhạn Vũ nhìn nhau, lòng lạnh đi. Hóa ra, mục đích của Thôi Thượng Cung không chỉ là báo thù, mà còn muốn chia rẽ Bùi Độ và Tiêu Duyên. Ta hít một hơi sâu, chậm rãi nói, chỉ sợ ngươi tính toán nhầm. Dù là Tiêu Duyên hay Bùi Độ, người họ yêu không phải ta, họ sẽ chọn ta chết. Lạc Ngư, ngươi nói gì vậy? Tống Nhạn Vũ hoảng hốt. Nhạn Vũ, đừng giả vờ nữa, ta lạnh lùng nhìn nàng ấy. Hôm đó ngươi thấy thanh kiếm của Bùi Độ kề vào cổ ta. Hắn sợ ta biết người hắn yêu là ngươi, sợ ta làm hại ngươi. Ta nghiêng đầu, để lộ vết sẹo nhạt trên cổ. Lạc Ngư, Tống Nhạn Vũ chau mày, nước mắt lặng lẽ rơi. Ngươi biết không, điều ta ghét nhất là bộ dạng giả vờ đáng thương của ngươi, thật khiến người ta buồn nôn. Ta chế nhạo, rồi quay sang Thôi Thượng Cung. Giết Tống Nhạn Vũ đi, thả ta về, ta sẽ không tiết lộ gì về các ngươi. Ta cũng như ngươi, đều muốn Bùi Độ đau khổ, muốn giết người hắn yêu nhất. Thôi Thượng Cung không đáp, chỉ ra hiệu cho cung nữ bịt miệng chúng ta lại, rồi rời đi. Khi tiếng bước chân xa dần, ta thở phào. Những lời vừa rồi là kế tạm thời để đánh lừa bà ta. Ta cần thời gian thoát khỏi đây, cần bảo vệ Tống Nhạn Vũ. Chương 6, pháo hiệu dưới bầu trời. Thoát khỏi căn phòng giam giữ không phải chuyện dễ dàng. Người của Thôi Thượng Cung tuy không đông, nhưng đều là những kẻ võ công cao cường. Ta dùng những mảnh vỡ của đồ đạc trong căn nhà hoang để cắt dây trói. Dây thừng thô ráp cọ sát vào da thịt, máu rỉ ra từ tay ta, nhưng để cứu Tống Nhạn Vũ, ta chẳng màng đến đau đớn. Khi dây đứt, ta vội vàng cởi trói cho nàng ấy. Lạc Ngư, Tống Nhạn Vũ nắm tay ta, giọng nghẹn ngào, tin ta chưa bao giờ. Ta biết ngươi không động lòng với Bùi Độ. Ta mỉm cười, nhìn vào đôi mắt trong veo của nàng, ta biết từ lâu rồi. Mọi chuyện chỉ là một chiều từ phía hắn. Những lời ta vừa nói chỉ để đánh lừa Thôi Thượng Cung, để cứu ngươi thôi. Trong lòng Bùi Độ có ai, ta chẳng quan tâm nữa. Tống Nhạn Vũ thở phào, ánh mắt sáng lên, vậy thì tốt. Đợi đến tối, khi bọn chúng sơ hở, chúng ta sẽ trốn thoát. Ta gật đầu, nhưng lập tức nói, trước tiên, ngươi hãy đổi y phục với ta. Ta bắt đầu cởi áo ngoài, động tác nhanh nhẹn nhưng kiên định. Lạc Ngư, không được. Tống Nhạn Vũ lắc đầu mạnh mẽ, cố ngăn ta. Chúng ta cùng đi, làm vậy quá nguy hiểm. Ngươi muốn Thôi Thượng Cung nghĩ Bùi Độ và Tiêu Duyên quan tâm ta nhất, rồi dùng y phục của ngươi để đánh lạc hướng họ. Như vậy, ngươi sẽ chết mất. Ta nắm tay nàng ấy, giọng trầm xuống, nhưng nếu làm vậy, ít nhất chúng ta không cùng chết. Ngươi đi trước, rồi để Bùi Độ đến cứu ta. Như thế, cả hai đều sống. Lạc Ngư, Tống Nhạn Vũ vẫn cố thuyết phục, Bùi Độ rất quan tâm ngươi, ngươi không cần hy sinh vì ta. Nhạn Vũ, ta cắt lời, nắm chặt tay nàng hơn, ta đã nói rồi, Bùi Độ thế nào không liên quan đến ta. Ta chỉ quan tâm đến ngươi, ta đến đây để cứu ngươi. Ngươi còn nhớ năm 12 tuổi, khi ngươi rơi xuống nước không? Có người đã kéo ngươi lên bờ, giúp ngươi tránh khỏi xấu hổ. Chiếc túi thơm chứa thảo dược xua rắn, ngươi nghĩ nó tình cờ xuất hiện sao? Và năm ngươi lạc trong núi tuyết cùng Tiêu Duyên, binh lính tuần tra tìm thấy các ngươi thật sự tin đó là ngẫu nhiên? Ta chậm rãi kể lại những việc ta đã âm thầm làm cho nàng suốt 20 năm qua, những khoảnh khắc nàng không hề hay biết. Tống Nhạn Vũ nghe xong, lặng người, nước mắt rơi không ngừng. Tất cả đều là ngươi sao? Giọng nàng run run. Là ta gật đầu. Giang Lạc Ngư thật sự đã chết từ lâu. Ta đến đây để cứu ngươi. Nếu ngươi chết, mọi nỗ lực của ta sẽ đổ sông đổ biển. Nhưng ta không thể để ngươi chết thay ta. Nàng khóc, lắc đầu. Ngươi đã làm quá nhiều. Lần này, để ta làm được không? Ta nhẹ nhàng lau nước mắt cho nàng. Cô bé ngốc, ta chết chẳng qua là trở về nơi ta thuộc về. Chỉ cần ngươi sống, ta có thể về nhà. Thật không? Nàng ngẩng lên, mắt đỏ hoe. Thật, ta mỉm cười. Ta còn muốn thấy ngươi và Tiêu Duyên sinh thêm cho chân nhi bao nhiêu đệ đệ, muội muội nữa. Lạc Ngư, không, giờ ta nên gọi ngươi là gì? Nàng hỏi, giọng nghẹn ngào. Ta tên Trang Tình, ta đáp, lần đầu tiên nói ra tên thật của mình một cách chân thành. Với Bùi Độ, ta chưa từng muốn tiết lộ, nhưng với Nhạn Vũ, ta sẵn lòng. Trong thế giới này, nàng là người duy nhất đối xử với ta không vì thân phận Giang Lạc Ngư, mà vì chính con người thật của ta. Trang Tình, cảm ơn ngươi. Tống Nhạn Vũ ôm chầm lấy ta, nước mắt thấm ướt vải áo. Thôi nào, nhanh thay đồ rồi đi. Ta vỗ nhẹ lưng nàng. Không, sau này chẳng còn cơ hội ôm nữa đâu. Phủ Chiếu Vương hoang tàn, đường lối quanh co khó đoán. Tống Nhạn Vũ biết khinh công, nàng đưa ta lên mái nhà để quan sát địa hình. Nhưng nàng bị thương, cộng với gạch ngói lỏng lẻo, khi chúng ta vô tình đạp phải, tiếng vỡ vang lên giữa đêm tĩnh lặng, lập tức bại lộ. Chúng ta hoảng loạn chạy trốn, tiếng bước chân của Thôi Thượng Cung và thuộc hạ đuổi theo sát phía sau. Ta vội lấy quả pháo tín hiệu giấu dưới đế giày, đưa cho Tống Nhạn Vũ. Đây là thứ ta từng đề xuất Bùi Độ nhờ công bộ chế tạo, hôm nay đặc biệt mang theo, may mà Thôi Thượng Cung không lục soát kỹ lớp áo trong của ta. Chúng ta chia ra, ta nói gấp, ngươi chạy xa rồi thả pháo này. Tiêu Duyên và Bùi Độ hẳn đang tìm chúng ta khắp nơi.
hắn thấy tín hiệu sẽ hiểu ngay. Vậy còn ngươi? Tống Nhạn Vũ níu áo ta, mắt hoảng loạn. Ta sẽ chờ ngươi mang họ đến cứu. Ta gỡ tay nàng, mỉm cười trấn an. Sau khi chia tay, Thôi Thượng Cung quả nhiên tưởng ta là Tống Nhạn Vũ vì bộ y phục hoàng hậu, liền dồn phần lớn người đuổi theo ta. Ban đầu, ta còn cầm cự được, chạy qua những hành lang đổ nát, né tránh mũi tên và kiếm quang. Nhưng máu từ tay và chân rỉ ra quá nhiều, sức lực dần cạn kiệt. Một luồng sáng rực rỡ vút lên bầu trời, pháo tín hiệu nở bung trong đêm đen. Ta thở phào, biết Tống Nhạn Vũ đã an toàn. Nhưng phía sau, tiếng gió rít lên, mang theo một mũi tên sắc bén. Ta không còn đủ sức chạy nhanh hơn. Khi mũi tên xuyên qua lồng ngực, ta ngã xuống, nhưng không phải mặt đất lạnh lẽo, mà là một vòng tay ấm áp đỡ lấy ta. Ngước lên, ta thấy Bùi Độ, đôi mắt hắn đỏ hoe, những giọt lệ hiếm hoi lặng lẽ rơi xuống tay ta. Ta ít khi thấy hắn khóc, người luôn điềm tĩnh như hắn giờ lại run rẩy vì ta. Hoàng thượng, máu trào lên cổ họng, giọng ta mơ hồ, Nhạn Vũ, nàng ấy, không sao chứ? Nàng ấy an toàn, hắn đáp, giọng nghẹn lại. Còn nàng thì sao? Ta cắn môi, nuốt máu xuống, khẽ cười, ta muốn ngủ rồi. Thật sự, rất mệt. Đám thị vệ phía sau lao tới, giao chiến với Thôi Thượng Cung và thuộc hạ. Trong ánh kiếm loang loáng, ta thấy đôi mắt Bùi Độ nhuộm đỏ máu ta, như muốn khắc sâu hình ảnh này vào tâm trí. Khi mở mắt lần nữa, ta không còn ở phủ Chiếu Vương, mà trong một khoang thí nghiệm sáng trắng. Giọng nói từ phía trên vang lên, lạnh lùng nhưng hài lòng, Trang Tình, chúc mừng cậu. Nhiệm vụ đã hoàn thành, tiền thưởng đã chuyển vào tài khoản, từ hôm nay cậu chính thức nghỉ hưu. Một đồng nghiệp đưa ta cuốn sách, tên vẫn như cũ, nhưng nội dung đã đổi từ ngược tâm thành ngọt sủng. Ta lật đến phần kết, Tiêu Duyên và Tống Nhạn Vũ có thêm một bé gái, đặt tên Tiêu Niệm Tình. Mỗi năm, họ mang Chân Nhi và Niệm Tình đến thăm ta. Sách ghi, Tiêu Duyên và Giang Hoài Chi cùng dâng sớ, yêu cầu Bùi Độ phế truất ta, không cho ta vào Hoàng Lăng. Tống Nhạn Vũ nói, đó mới là nơi ta thật sự muốn về. Nàng ấy vẫn là người hiểu ta nhất. Cuối sách có phiên ngoại về Bùi Độ, nhưng ta khép lại, không đọc tiếp. Đồng nghiệp hỏi, không đọc sao? Ta lắc đầu, không đọc nữa. Tất cả đều không liên quan đến ta rồi. Có lẽ ngoại truyện viết về việc hắn tìm người mới, hay sống cả đời trong tưởng nhớ ta. Nhưng với ta, điều đó chẳng còn quan trọng. Ta đã hoàn thành nhiệm vụ, mang theo khoản tiền lớn, bắt đầu cuộc sống mới. Sao phải để một mảnh ký ức làm phiền lòng ta thêm nữa? Mọi chuyện ở thế giới ấy đã khép lại. Cuộc đời ta ở đây còn rất dài, thay vì đắm chìm trong quá khứ, ta muốn ngẩng đầu bước về phía trước. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, Bùi Độ. Sau ngày Trang Tình rời đi, Phượng Hy Điện trở thành nơi Bùi Độ thường xuyên lui tới nhất. Hắn không còn là hoàng đế uy nghiêm của triều đình, mà chỉ là một người đàn ông lặng lẽ ngồi dưới ánh đèn, đôi mắt trầm tư hướng về những vật dụng nàng từng chạm qua. Chiếc bàn nhỏ nơi nàng hay ngồi đọc sách, bình hoa nàng từng cắm, tất cả vẫn nằm yên đó, phủ một lớp bụi mỏng như ký ức phai nhạt. Hắn từng nghĩ, chỉ cần giành được ngai vàng, hắn có thể bảo vệ người hắn yêu. Nhưng sống lại một kiếp, hắn vẫn không thay đổi được số phận. Tống Nhạn Vũ gả cho Tiêu Duyên, còn Trang Tình ra đi mãi mãi trong vòng tay hắn. Ngày ấy, khi mũi tên xuyên qua lồng ngực nàng, hắn đã chạy đến với tất cả sức lực, nhưng chỉ kịp ôm lấy nàng trong khoảnh khắc cuối cùng. Còn nàng thì sao? Hắn hỏi, nhưng nàng chỉ khẽ cười, đôi mắt nhắm lại, để lại hắn với nỗi đau không lời. Thái y nói, nàng mất vì mất máu quá nhiều, thân thể vốn đã yếu từ năm cứu hắn trên núi tuyết. Những bát thuốc tránh thai hắn từng ra lệnh cho Thái y viện kê đơn đã âm thầm bào mòn sức khỏe nàng. Hắn là kẻ giết nàng, dù không trực tiếp cầm mũi tên. Giang Hoài Chi xông vào cung, dùng kiếm chỉ vào hắn, mắng hắn là kẻ bạc tình. Nhưng cuối cùng, huynh ấy không giết hắn, chỉ mang di thể nàng đi, chôn dưới gốc bồ đề ngoài thành, nơi nàng từng nói muốn trở về. Hắn đồng ý, để nàng rời xa Hoàng Lăng lạnh lẽo. Nhưng ít ai biết, nhiều năm sau, khi hắn nhắm mắt xuôi tay, hắn cũng ra lệnh chôn mình bên cạnh nàng. Nàng muốn đi đâu, hắn nguyện theo đó, dù chỉ là nắm xương tàn dưới gốc cây già. Những năm sau đó, triều thần không ngừng dâng tấu cầu hắn tuyển phi, nhưng hắn đều từ chối. Phượng Hy Điện vẫn là nơi yên tĩnh nhất trong cung, không ai dám quấy nhiễu khi hắn ở đó. Một đêm, cung nhân nghe thấy tiếng khóc nghẹn ngào từ trong điện vọng ra, nhưng chẳng ai dám bước vào. Chỉ mình Bùi Độ biết, hắn khóc vì tìm thấy một tờ giấy đỏ kẹp trong cuốn sách cũ trên giá. Trên đó ghi ngày sinh của hắn và một ngày sinh lạ, phía dưới là hai chữ nan giải bị gạch bỏ, thay bằng đại cát viết bằng nét chữ quen thuộc của nàng. Nàng từng yêu hắn, bất chấp mệnh trời để đến bên hắn, nhưng hắn đã không trân trọng, để nàng ra đi trong tiếc nuối. Trước lúc lâm chung, hắn chỉ ước có một kiếp nữa để làm lại, để hỏi tên nàng ngay từ lần đầu gặp, để cầu hôn nàng sớm hơn, để yêu nàng trọn vẹn một đời. Nhưng trời không cho hắn cơ hội ấy. Dẫu vậy, khi nhắm mắt, hắn không còn oán trách. Dưới gốc bồ đề, gió thổi qua, mang theo hương hoa nhẹ nhẹ. Hắn mỉm cười, thì thầm, Trang Tình, nếu nàng đã bình yên, ta cũng không cầu gì hơn. Phiên ngoại, Trang Tình. Khi trở về thế giới thật, Trang Tình bước ra khỏi khoang thí nghiệm với cảm giác nhẹ nhõm chưa từng có. Đồng nghiệp đưa nàng cuốn sách đã thay đổi cốt truyện, nhưng nàng chỉ lật đến phần kết của Tiêu Duyên và Tống Nhạn Vũ, mỉm cười khi thấy cái tên Tiêu Niệm Tình. Nhạn Vũ đặt tên này vì mình sao? Nàng tự hỏi,
lòng ấm áp vì tình bạn 20 năm không phai. Phần ngoại truyện về Bùi Độ, nàng không mở ra. Không đọc sao? Đồng nghiệp hỏi. Không cần, nàng lắc đầu. Mọi chuyện ở đó đã kết thúc rồi. Với nàng, Bùi Độ là một cơn gió thoảng qua, từng khiến tim nàng rung động, nhưng giờ chỉ còn là ký ức xa xôi. Nàng không hận hắn, cũng không nhớ hắn. Nàng chỉ muốn sống tiếp, nhẹ nhàng và tự do như chính con người thật của mình. Với khoản tiền thưởng lớn, Trang Tình rời thành phố ồn ào, mua một ngôi nhà nhỏ ven biển. Mỗi sáng, nàng ngồi bên cửa sổ, nhìn ánh nắng chiếu qua sóng nước, nghe tiếng gió hát giữa hàng cây. Nàng trồng hoa, đọc sách, thỉnh thoảng viết vài dòng nhật ký về những ngày đã qua. Cuộc sống của nàng bình dị nhưng tràn đầy yên vui. Một ngày, gió biển thổi qua, mang theo hương hoa nhẹ nhẹ. Nàng ngẩng lên, nhưng nghe thấy tiếng ai đó thì thầm tên mình. Nhưng nàng chỉ cười, khép cuốn sách trên tay lại. Gió thôi mà, nàng tự nhủ, rồi đứng dậy pha một tách trà, ánh mắt trong veo như mặt biển ngoài kia. Dưới gốc bồ đề ở thế giới sách, Bùi Độ có thể đã tìm thấy bình yên. Còn nàng, ở đây, cũng đã có hạnh phúc của riêng mình. Hai con người, hai số phận, cuối cùng đều buông tay quá khứ, để gió cuốn đi những muôn trùng cách trở. Toàn Văn Hoàn. Vậy là Hương Quế nhạt dưới trăng đã khép lại dưới ánh trăng phai nhạt, nơi Trang Tình rời đi, để lại Bùi Độ với nỗi tiếc nuối chẳng thể nói thành lời. Các bạn có cảm nhận được mùi hương quế thoảng qua, như ký ức tan vào gió. Đêm nay, khi tắt đèn đi ngủ, hãy thử nghĩ xem, nếu được sống lại một kiếp, bạn sẽ chọn yêu hay buông tay như nàng ấy. Đây là Gina từ Gina kể chuyện. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong chương trình kể chuyện đêm khuya. Đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Chúc các bạn ngủ ngon và gặp lại dưới ánh trăng lần sau nhé.